Chào mọi người, hôm nay mình dắt mọi người đến thăm một trong những thành phố Trung Cổ được bảo tồn tốt nhất châu Âu nha. Đợt này bên mình được nghỉ lễ 4 ngày liên tiếp, cho nên bọn mình tranh thủ chọn một thành phố xinh xinh có thể di chuyển bằng tàu để thăm thú. Và trong một nốt nhạc mình đã nghĩ ngay đến Bruges, chỉ tầm 3 tiếng di chuyển từ Paris thôi. Gần 1 giờ chiều thì bọn mình đến bến tàu của Bruges. Sau đấy thì bọn mình bắt bus vào khu trung tâm. Cảm nhận đầu tiên của mình thì đây là một thành phố khá yên bình, giữ được nhiều nét Trung Cổ trong kiến trúc chung của thành phố. Đường đi lại trong khu phố cũng được lát đá cuội, và đặc biệt nhất là các mái nhà có hình bậc thang với những gam màu cực kỳ nổi bật nhưng mà lại không hề xén xuống một tí nào luôn. Bọn mình gặp trục trặc với cái hostel Christopher Bruce cho nên không check-in được. Và đợt này nguyên Bruce full phòng vào dịp lễ cho nên thật sự bọn mình suýt nữa đã phải ngủ ngoài đường. Một điểm lưu ý cho mọi người cân nhắc khi book cái hostel này là họ không chuẩn bị sữa tắm, khăn tắm, dầu gội đầu cho mình, nhưng lại free đồ nhét tai. Bọn mình lùng sục hết tất cả các nền tảng cho thuê phòng ở Bruce, và cuối cùng thì cũng tìm được một phòng gác mái xinh xinh. Lúc đi ngang qua cây cầu mình tình cờ bắt gặp bọn vịt đang bơi đua với thuyền như này. Tự dưng hết thèm bực với cái hostel đó luôn. Giờ thì mình chuyển đồ về khách sạn mới, rồi bọn mình sẽ tản bộ vào khu trung tâm. Để thuận tiện cho việc di chuyển thì trước chuyến đi bọn mình đã tải một cái app tên là Delin để mua vé đi lại bằng các phương tiện công cộng ở đây. Bọn mình nghĩ là sẽ di chuyển bằng bus nhiều cho nên mua luôn vé ngày với giá là 7.5 euro. Còn vé lượt sẽ có giá tầm 2.5 euro và có hiệu lực trong 1 giờ đồng hồ. Nhưng mà thật ra là có bus free đi vào khu trung tâm, còn lại thì mình hoàn toàn có thể đi bộ. Không biết có phải là do dịp lễ hội hay không mà cờ bay rực trời ở Bruges. Vai này chắc chắn là vai lễ hội rồi. Trộm vía hôm nay thời tiết lại còn rất đẹp nữa chứ. Kế hoạch chính của ngày hôm nay sẽ là đi thuyền ngắm thành phố từ view của kênh. Nếu mà mình nhớ không nhầm thì chuyến cuối sẽ tầm 6 giờ chiều cho nên các bạn nhớ canh để không lỡ chuyến cuối nha. Từ khu trung tâm thì bọn mình cuốc bộ đi sâu vào hẻm Blyton Quay là đi tới bến tàu. Mua vé 12 euro cho một người rồi đi xuống dưới bến ngồi đợi. Vốn được mệnh danh là Venice của phương Bắc cho nên mình tin chắc rằng đây sẽ là một trải nghiệm không thể nào mà mình bỏ lỡ khi đến đây. Chuyến đi của bọn mình kéo dài 3 ngày 2 đêm, từ sáng thứ Bảy cho đến chiều thứ Hai, và lại là một kế hoạch đột xuất cho nên bọn mình săn vé sang nhà trong sự vội vã. Nhờ cái thẻ SNCF Advantage mình mua theo năm với giá 49 euro mà bọn mình tiết kiệm được kha khá trong những trường hợp mua vé tàu cận ngày như thế này. Bạn nào ở Pháp nếu canh mua được vào những dịp đặc biệt có khi thẻ này được giảm 50%, chỉ còn tầm 25 euro thôi ý. Thẻ này dùng được cho mình và thêm một bạn đi kèm cùng mình. Thường thì cho những chuyến tàu ngắn đi trong nước Pháp dưới 1,5 tiếng mình trả 39 euro cho vé một chiều. Chuyến dưới 3 tiếng thì 59 euro và trên 3 tiếng là 79 euro. Còn di chuyển ở ngoài nước Pháp thì hiện tại thẻ này giúp mình giảm 30% giá vé khi mà mình đến Luxembourg, Ý, Tây Ban Nha, Đức và Thụy Sĩ. Các bạn có thể lên web của SNCF để tham khảo thêm nhé. Bác lái tàu cũng chính là người thuyết minh cho chuyến đi. Bác ấy kể rằng nhờ Bruges có hệ thống kênh ngòi phù hợp cho nên tàu bè có thể neo đậu để vận chuyển hàng hóa. Những tòa nhà xinh đẹp hai bên sông này cũng từng là các nhà kho để lưu trữ hàng. Nghe nói trong giai đoạn thế kỷ 15, Bruges trở nên vô cùng thịnh vượng khi trở thành điểm nút giao thương hàng hóa giữa các nước trong châu Âu với Nga và các nước ở Bắc Âu. Hàng hóa vô cùng đa dạng, thương nhân cũng đến từ nhiều nơi trên thế giới cho nên dòng kênh này kia xưa chắc hẳn rất là đông vui và nhộn nhịp.
Xuôi dọc con kênh thì con thuyền chở mình đi qua những khu nhà cổ, những nhà thờ và còn xuyên qua những cây cầu đá xinh đẹp. Nhìn thành phố này bé thế thôi mà có tận hơn 80 cây cầu. Ngoại trừ đi thuyền thì ở đây còn có các hoạt động khác như là tắm kênh, chèo kayak, nhưng mà các hình thức này khá là hạn chế. Mình thậm chí còn đem theo cả áo phao để bơi lội ở đây, vì mình đọc trên mạng sau 6 giờ sẽ có khu vực cho tắm kênh, nhưng mà mình tìm mãi không thấy khu nào có người tắm cho nên mình thôi vậy. Và một lưu ý ở Bruges về đi lại như mình đã nói là có bus free, nhưng mà bạn sẽ không tìm thấy thông tin về bus này ở trên Google Maps. Một bác sống ở đây chỉ cho mình đi bus này, nó có tên là Shuttle Bus, có màu xanh lá và bạn có thể thấy thông tin về bus này ở bảng điện tử trong ga lớn hoặc là ở trạm bus. Mùa hè đi du lịch ở châu Âu thật sự rất thích luôn vì ngày siêu dài, 7-8 giờ tối mà trời vẫn còn nắng đẹp. Thành phố này đẹp kinh khủng ấy, cho nên bọn mình đi mãi mà chả thấy mệt gì cả. Hôm nay bọn mình sẽ khám phá các nét đẹp kiến trúc của Bruges, hít thở không khí xinh đẹp nơi này và ăn một vài món đặc trưng như là bánh waffle, hải sản và khoai tây chiên. Sau đó thì sẽ làm thêm một cốc bia. Mình cũng nghe được vài câu chuyện vui vui về khoai tây chiên. Người Pháp cho rằng món khoai tây chiên bắt nguồn từ những nước nói tiếng Pháp và nguồn gốc của món này gắn liền với Pháp. Nhưng Bỉ lại tuyên bố là khoai tây chiên được xuất hiện vào đầu thế kỷ 17 ở Bỉ, là vì mùa đông năm ấy quá lạnh, xong ngồi đóng băng cho nên họ không đánh bắt được cá. Vì vậy họ cắt khoai tây thành hình dạng như con cá rồi đem chiên, tức là tiền thân của món khoai tây chiên bây giờ. Trong khi ở Pháp thì tận thế kỷ 18 mới phổ biến món này. Mình ăn thử thì thích khoai tây chiên ở Bỉ hơn vì nó giòn, xốp và thơm. Còn ở Pháp thì mình ăn thấy nó hơi khô và vô vị. Sorry các bạn người Pháp nha. Hôm nay bọn mình sẽ ăn tối ở nhà hàng La Mitié. Đây là một nhà hàng địa phương lâu đời và nằm ngay khu vực trung tâm. Bọn mình xem review rồi gọi một phần muôn, một phần bò hầm Flemish. Flemish là người Hà Lan thì phải, vậy nên trái đây là món bò hầm theo cách của người Hà Lan. Nhà hàng gợi ý cho mình món risotto có hình chú hề cho nên mình cũng ok luôn. Nhà hàng này có khu vực bên ngoài nữa, nhìn khá là chill, nhưng mà chiều tối cũng hơi lạnh cho nên bọn mình quyết định ngồi ở bên trong cho ấm. Món ăn dọn lên khá là nhanh, có khoai tây chiên và bánh mì ăn kèm nữa. Ôi cái món này cái món mun nó ngon thật sự, một xô to đùng mà mình quất sạch bách luôn. Còn bò hầm thì mình không mê lắm. Bia khá là nặng, không phải gu của mình, cho nên chắc lần tới mình sẽ gọi nước táo. Ăn xong rồi thì bọn mình đi dạo một lúc rồi về nghỉ ngơi lấy sức cho hành trình của ngày mai. Ngày thứ hai của bọn mình bắt đầu vào lúc 8 giờ. Trời hôm nay khá là âm mưu nhưng mà không sao, vì hôm nay sẽ là ngày đi thăm thú bảo tàng, nhà thờ và các khu nhà lịch sử ở Bruges. Nhưng trước tiên bọn mình sẽ đi thăm nhà Dumont, nơi làm ra những viên sô-cô-la nổi tiếng thế giới. Mà sao nghe cái tên Dumont nó cứ thấy vibe của Pháp ý nhỉ? Bọn mình đến hơi sớm cho nên nhà người ta chưa có mở cửa, vậy nên bọn mình đi lanh quanh chụp ảnh, quay phim chờ đến 10 giờ rồi quay lại. Mình mua một set gồm 6 viên gồm sô-cô-la đen, sô-cô-la sữa và sô-cô-la trắng. Một set này tầm 5 hoặc 6 ơ gì đấy. Mỗi viên to đùng luôn, ngon ơi là ngon. Và mình thích nhất là mấy viên sô-cô-la màu đen ấy. Bữa này có món bánh gì nổi tiếng? Chắc mình không. Hôm nay trời mưa lâm râm nhưng mà cũng nhanh tạnh. Bọn mình quyết định sẽ leo lên tháp chuông ở khu trung tâm để xem cái view toàn cảnh Bruges. Vì định là sẽ đi bảo tàng khá nhiều cho nên mình mua luôn cái thẻ Musée Bruges Card với giá là 33 euro. Thẻ này cho phép mình tham quan nhiều bảo tàng và các địa điểm nổi tiếng ở Bruges trong vòng 72 giờ đồng hồ. Ví dụ như tháp chuông này nếu như mà mình mua vé lẻ thì sẽ là 8 euro cho một lượt tham quan nè.
Sau khi tạnh mưa, bọn mình di chuyển sang khu Place du Bourg. Trước hết bọn mình ghé thăm tòa Vương cung Thánh đường. Nhìn ở bên ngoài có hơi âm u nhưng mà vào bên trong đẹp lắm luôn mọi người ạ. Đặc biệt là mấy khung cửa kính màu ấy. Bọn mình đã phải xếp một hàng dài, thiệt là dài mới vào được bên trong. Mọi người cũng nhắc nhở nhau phải giữ gìn im lặng vì nơi đây rất là linh thiêng. Sau đấy thì mình ghé thăm tòa nhà thị chính. Ở nơi đây mình được nghe về lịch sử. Đây là một trải nghiệm rất thú vị. Bạn nào yêu thích khám phá về lịch sử chắc chắn sẽ thích nơi này. Ở thế kỷ 15, Bruges vốn là một trong những thành phố sầm uất về thương mại bậc nhất ở châu Âu, nhờ vào sự kết nối với biển Bắc. Theo năm tháng, vận mệnh của thành phố đã thay đổi. Cửa vào sông Win nối Bruges với biển Bắc bị phù sa lấp đầy, và Bruges dần bị cắt khỏi biển. Đến những năm 1500 thì Bruges hoàn toàn bị Antwerp, một thành phố khác ở Bỉ, thay thế trên trường thương mại quốc tế. Trưa hôm nay bọn mình lại tạt vào làm Métier để dùng bữa, nhưng sẽ ngồi ở view bên ngoài để tận hưởng khí hậu mùa hè nơi đây. Bọn mình gọi một phần sườn cừu nướng và một phần cá hầm. Cả hai món đều ok, mình chấm 8 trên 10. Còn món mun hôm qua là 10 trên 10 không có nhân nha. Điểm đến tiếp theo của bọn mình là bảo tàng Creusot. Đây là một trong những điểm tham quan hàng đầu ở Bruges. Bảo tàng này chứa các bộ sưu tập như là tranh vẽ, tác phẩm điêu khắc, thảm, đồ nội thất. Trong mọi thứ có vẻ rất là xa xỉ, thể hiện được phần nào sự sung túc của giới quý tộc ở Bruges vào thế kỷ 17 và 18. Cá nhân mình thấy tòa nhà này vốn dĩ là một sản phẩm nghệ thuật quá đẹp rồi. Đặc biệt là phần trần nhà được trang trí vô cùng tinh tế. Còn có một khu vực ban công ở đây có thể ngắm cảnh từ trên cao, nhìn siêu thích luôn. Với cả mình cứ bị mê mấy khung cửa kính màu ở bên này. Cảm giác mỗi ô cửa đều là một bức tranh vẽ thật là đẹp về Bruges. Sau nhiều giờ đồng hồ lang thang khắp các bảo tàng và nhà thờ thì bọn mình tìm một bãi cỏ xinh xinh để ngồi nghỉ ngơi. Chợt nhớ ra là hôm qua có thấy một tiệm trà sữa Gông Cha gần khu trung tâm. Tầm này mà làm một cốc trà ô long phun chân châu thì quá là hợp lý nhỉ. Chả hiểu sao mình cứ bị lạc vào mấy tiệm sô-cô-la như này ấy. Đấy, thế là lại vô thức mua một ít truffle, một ít sô-cô-la hạnh nhân. Mình muốn test xem thử có ngon hơn ở nhà Dumont không. Và kết quả là một 9 một 10 luôn. Đường này bắt đầu nè. Một điểm đặc biệt khác ở Bruges nữa là nơi này rất là nổi tiếng với nghề làm ren thủ công. Đi lại trong thành phố mình cứ bị wow lên bởi mấy cái khung cửa xinh xinh treo rèm như này đây. Bọn mình kết thúc ngày thứ hai ở Bruges bằng một buổi chiều tà đi dạo bên dòng kênh. Những tia nắng cuối ngày dịu nhẹ trải lên Bruges một màu vàng óng đẹp mê hồn. Đến giữa những năm 1800, Bruges là một trong những nơi nghèo nhất ở châu Âu. Nhưng vận mệnh của nó lại thay đổi vào thế kỷ 20, nhờ tránh được thiệt hại lớn trong hai cuộc thế chiến thứ nhất và thứ hai, và vì một phần là do quá nghèo không bắt được trend trong cuộc cách mạng công nghiệp vào thế kỷ 19, cho nên Bruges vẫn giữ được di sản kiến trúc nguyên vẹn. Kết quả là Bruges có được cuộc sống mới như một trung tâm du lịch như ngày hôm nay. Hai ngày ở đây mình để ý khách du lịch và dân địa phương đa phần là người lớn tuổi. Nhịp sống ở đây cứ chậm chậm. Chiều tối là ngoài đường vắng hoe rồi. Lâu lâu lại có tiếng bọn vịt đưa nhau ý ới nữa chứ. Đêm nay bọn mình dời về cái hostel hôm trước, cái Christopher Bruges ấy. Và đúng như là dự đoán, đêm về nó ồn dã man luôn. Vì là tầng trệt nó là cái bar dạng mở, mình chắc chắn là sẽ không bao giờ quay lại cái hostel này nữa.
Buổi sáng cuối cùng bọn mình check out, ăn vội cái croissant rồi đi thăm bảo tàng Groningen. Vào thời đại hoàng kim của Bruges, rất nhiều bậc thầy hội họa, nghệ sĩ, thợ thủ công giỏi đã trú ngụ tại đây. Nhiều gia đình quý tộc, hoàng gia cũng chọn Bruges làm nơi sinh sống. Họ đã chi rất nhiều tiền vào việc trang trí nhà cửa, cung điện và ủy quyền cho những họa sĩ nổi tiếng nhất bây giờ như là Jan van Eyck. Nhờ vậy, Bruges trở thành nơi lưu trữ của rất nhiều tác phẩm nghệ thuật kiệt tác. Hành trình 3 ngày 2 đêm của mình ở Bruges đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Hẹn gặp mọi người trong chiếc video kỳ tới nha.